Người dục vọng nhiều, tâm tham nặng. Cái chưa đạt được thì muốn đạt được, cái đã đạt được rồi lại sợ mất đi. Gánh nặng trong tâm đã quá nặng rồi, phiền não quá nhiều rồi, lo được lo mất. Họ vì sao đoán mạng vậy? Nguyên nhân là ở chỗ này. Ngạn ngữ có câu lo có thể khiến người già đi. Lời này là lời kinh nghiệm của cổ nhân. Một người lo buồn, việc lo nghĩ quá nhiều, dễ bị già yếu, nhiều bệnh, tuổi thọ tự nhiên sẽ ngắn. Từ trên những chân tướng sự thật này, những đạo lý này mà quan sát, chúng ta liền biết thôi. Nho gia, đạo gia, nhà Phật, những người chân thật thông minh này, họ biết cách dưỡng sinh, tận hết sức buông sạch những việc ưu não. Thân tâm tự tại. Giáo hóa chúng sanh là sự nghiệp của họ. Tuy làm phần sự nghiệp này cần mẫn nỗ lực đi làm, nhưng mà quyết không có mong cầu. Vì sao vậy? Có cầu liền có phiền não ngay. Vô cầu vô phiền não. Cầu nhiều thì phiền não nhiều. Dạy bảo học trò, dạy bảo đệ tử. Đối với học trò, đối với đệ tử, biết không có hy vọng gì. Vì sao vậy? Có hy vọng sẽ có thất vọng. Bạn có thể có thành tựu là thiện căn phước đức nhân duyên của bạn tốt. Chúng tôi nhìn thấy rất hoan hỷ. Bạn không thể y giáo phụng hành, không thể tiếp nhận lời chỉ dạy, vẫn cứ tạo tác những tội nghiệp. Họ nhìn thấy chỉ gật đầu, tập khí phiền não quá nặng rồi. Cho nên ở trong tâm không lưu lại dấu vết. Đây mới chân thực là hiểu được đạo dưỡng sinh. Chúng ta vì xã hội, vì nhân dân, vì chúng sanh là một chút việc tốt. Có duyên đi làm, chúng sanh có phước. Ta cần nên làm nhiều một chút. Không có cái duyên phận này thì chúng sanh không có phước, trở về thanh nhàn tự tại. Nhất định không phan duyên rằng tôi nhất định phải làm như vậy, bạn liền có phiền não rồi, bạn đã có dục vọng rồi. Chư Phật Bồ Tát ở trong 10 pháp giới, chúng ta đọc thấy ở trên kinh là tùy loại hóa thân, tùy cơ thuyết pháp. Có phải họ tự mình muốn đến cái nơi này để giáo hóa chúng sanh hay không? Không phải. Nếu như muốn đến thì họ là phàm phu rồi, họ không phải thánh nhân. Họ đến như thế nào vậy? Chúng sanh có cảm, họ là do ứng mà đến. Chúng ta ngày nay nói nhận lời mời, lời thỉnh cầu. Cái ứng này là bị động, không phải chủ động. Chúng sanh chúng ta có cảm, có mong cầu, họ liền đến ngay. Nếu chúng sanh không có cái ý nghĩ này thì sẽ không đến. Họ đến làm gì chứ? Họ mà đến chẳng phải là tìm phiền phức sao? Cho nên chư Phật Bồ Tát, ngay cả đạo gia, nho gia, dạy học hoặc giả là nói vì xã hội phục vụ, vì nhân dân phục vụ, đều toàn là bị động. Nhất định không có chủ động. Tôi phải như thế này, như thế kia. Tôi vẫn muốn tạo ra một cơ hội phải như thế này, như thế kia. Đâu có nhiều việc như vậy chứ. Loại cách làm này, loại ý nghĩ này đã đi ngược lại quy luật tự nhiên. Quy luật tự nhiên chính là tánh đức của tự tánh. Nho thích đạo, tâm địa đều là thanh tịnh vô vi. Không làm mà chẳng có việc nào không làm. Đó là cảm ứng. Tôi đến Hồng Kông để vì mọi người giảng kinh. Không phải tôi muốn đến, là các bạn muốn nghe kinh mà mời tôi đến. Các bạn đã muốn nghe kinh mà tôi không đến là có lỗi với các bạn rồi. Các bạn không tìm tôi tuyệt đối sẽ không đến. Phàm là hành vi nào có ảnh hưởng bất lợi cho người, cho xã hội, cho chúng sanh, thì loại hành vi này đều là thuộc về ác. Tuyệt đối không được làm, là thương thiên hại lý. Nếu như bạn làm, tội nghiệp cực nặng. Người tạo ác chẳng qua là muốn mình có được một chút lợi ích. Một chút lợi ích này nói lời thành thật là rất nhỏ bé.
Người xưa có cái thí dụ. Thí dụ nói bạn giết oan một người, người này không có tội, bạn giết chết họ. Sau khi giết chết thì bạn có thể làm vua. Như vậy họ cũng không dám làm. Họ không làm vua, chứ không chịu giết oan một người. Đây là có trí huệ. Người có tội, tự nhiên sẽ có người trị tội đến đối phó họ. Quốc gia có pháp luật chế tài. Chúng ta không phải người chấp pháp, không phải người lập pháp. Nhìn thấy người ta tạo tội nghiệp, chúng ta không có quyền lực chế tài họ. Cái đạo lý này phải nên biết. Hành vi ác, phàm là hành vi nào có ảnh hưởng bất lợi cho người, cho xã hội, cho chúng sanh, thì loại hành vi này đều là thuộc về ác. Tuyệt đối không được làm, là thương thiên hại lý. Nếu như bạn làm, tội nghiệp cực nặng. Người tạo ác chẳng qua là muốn mình có được một chút lợi ích. Một chút lợi ích này nói lời thành thật là rất nhỏ bé. Người xưa có cái thí dụ. Thí dụ nói bạn giết oan một người, người này không có tội, bạn giết chết họ. Sau khi giết chết thì bạn có thể làm vua. Như vậy họ cũng không dám làm. Họ không làm vua, chứ không chịu giết oan một người. Đây là có trí huệ. Người có tội, tự nhiên sẽ có người trị tội đến đối phó họ. Quốc gia có pháp luật chế tài. Chúng ta không phải người chấp pháp, không phải người lập pháp. Nhìn thấy người ta tạo tội nghiệp, chúng ta không có quyền lực chế tài họ. Cái đạo lý này phải nên biết. Người lập pháp, người chấp pháp, chế tài họ, đó không phải tạo tội nghiệp. Chúng ta không phải người chấp pháp, thấy họ có tội, chúng ta đi trừng phạt họ. Bản thân chúng ta là có sai lầm. Ở trong loại tình hình này làm thế nào? Xem thấy họ tạo tác tội nghiệp. Nếu như là cá nhân họ, bị hại là cá nhân họ, bị hại là gia đình họ, thì cứ mặc họ. Nếu như họ tạo tác tội nghiệp rất lớn, người bị hại là xã hội, người bị hại là rất nhiều chúng sanh, chúng ta có thể đi tố giác lên cơ quan chấp pháp. Chúng ta không được phép đi trừng phạt họ. Vậy thì đúng. Phật Pháp là dạy bạn dùng trí huệ cao độ, quyết không phải làm việc theo cảm tính. Chúng tôi thường hay nói hợp tình, hợp lý, hợp pháp. Đây chính là Phật Pháp. Đây chính là điều mà Phật Bồ Tát chỉ dạy chúng ta. Cổ nhân thường nói trung thần xuất thân từ cửa nhà hiếu tử. Chú ấy hiện nay giảng dạy tại Đại học Đức Châu. Thật không dễ dàng. Tại sao chú ấy có thành tựu lớn như vậy? Là từ cái tâm hiếu của chú. Chúng ta đã rõ rồi. Tiên sinh Liễu Phàm thường hay xem người công danh phú quý. Xem điều gì? Xem đức hạnh của họ. Đức hạnh thì thật hiếm có. Tri thức kỹ thuật không là gì cả. Đức hạnh mới hiếm có. Người có đức hạnh nhất định được chư Phật hộ niệm, nhất định được thiên thần ủng hộ. Chàng thanh niên này đáng được chúng ta tán thán, đáng được chúng ta biểu dương. Là tấm gương tốt của thế hệ trẻ, là mẫu mực của thế hệ trẻ. Giao thiệp giữa người với người phải biết lễ nhượng, nhẫn nhượng. Ở vào địa vị lãnh đạo phải biết khiêm nhượng, khiêm tốn, mọi thứ nhường cho người. Chúng ta giao thiệp với tất cả chúng sanh không có sự xung đột lợi hại.
Ở trong đây sẽ không có bất kỳ mâu thuẫn nào, sẽ không có bất kỳ sự hiểu lầm nào, thì có thể thực sự làm được. Tôn trọng lẫn nhau, kính yêu lẫn nhau, hỗ trợ hợp tác. Đối với sự an định xã hội, thế giới hòa bình, sự hạnh phúc của tất cả chúng sanh, tự nhiên liền có thể thành tựu viên mãn. Tập 37. Các vị đồng học, xin chào mọi người. Mời xem Cảm ứng Thiên, đoạn thứ 28. Đoạn này là câu: ngăn chặn điều ác, tuyên dương điều lành. Ở trong chú giải vừa mở đầu nói rất hay. Những điều ác của con người vốn chẳng phải do bản tánh tạo thành, do vì tập khí nhiễm đắm đã sâu mà tội ác mênh mông không có cách cứu vãn, hoặc là biết rõ mà cố phạm, hoặc do không biết trót lạp quế, xét theo cái đã hình thành, sẽ là tạo ra tội lỗi ngập trời. Thế mà cái gốc thoạt đầu chỉ là vì một niềm sai lạc. Mấy câu nói này chúng ta cần bình tĩnh, tư duy, thể hội thật kỹ. Trung Quốc vào thời xưa, trẻ con đi học, có lẽ bộ sách học đầu tiên chính là Tam Tự Kinh. Tam Tự Kinh vừa mở đầu liền nói: nhân chi sơ tánh bổn thiện, tánh tương cận, tập tương viễn. Ý nghĩa hoàn toàn tương đồng với đoạn này. Con người tại vì sao lại tạo ác như vậy? Tánh người vốn dĩ là thiện. Cái thiện này không phải cái thiện của thiện ác. Cái thiện của thiện ác đó là nghĩa thứ hai, không phải nghĩa thứ nhất. Cho nên trong nhà Nho, Đại Thánh Khổng Tử nói là tánh tương cận. Nhưng mà Tuân Tử, Mạnh Tử thì nói đó chính là tập tương viễn. Bạn xem, Mạnh Tử chủ trương tánh thiện, Tuân Tử nói tánh ác. Cái thiện ác này là đối lập với nhau, là tập tánh, không phải bổn tánh. Cái Khổng Tử nói là bổn tánh. Bổn tánh tất cả chúng sanh đều giống nhau. Ở trong Phật Pháp nói thập pháp giới, y chánh trang nghiêm, cùng một tâm tánh. Tạo thiện tạo ác đều là tập tánh. Cho nên chỗ này nói nhân chi ác nguyên chính là nguồn gốc của tạo ác, không phải tự tánh. Chư Phật Bồ Tát minh tâm kiến tánh, không những tuyệt đối không tạo ác, xin thưa với các vị, ý nghĩ ác cũng không có. Không những không có ý nghĩ tạo ác, mà ý nghĩ hành thiện cũng không có. Vì sao vậy? Tập khí đã đoạn hết rồi. Hành thiện tạo ác là tập khí. Chúng ta nói tập tánh, tập quen thành tự nhiên. Loại tập tánh này không phải một đời bồi dưỡng, mà trong đời quá khứ, đời đời kiếp kiếp, từ vô thủy kiếp đến nay đã hình thành nên một thói quen. Người không biết cho rằng là thiên tánh. Chỉ có người triệt để giác ngộ, minh tâm kiến tánh mới biết. Ở trong thiên tánh không có. Từ đâu mà có vậy? Tập tánh đã huân thành, tập nhiễm ký thâm, vô lượng kiếp đã khởi huân tập. Phàm phu không thể làm Phật, không thể làm Bồ Tát, chính là bị cái tập tánh này chướng ngại. Ở đây dùng chữ tập nhiễm dùng được rất hay. Trong vô lượng kiếp, loại tập khí này đã ô nhiễm chân tánh của mình. Thế là tạo tác vô lượng vô biên tội nghiệp. Khi tạo tội, có khi mình biết, biết chính là biết rõ mà cố phạm. Có khi mình không biết, không biết việc mình tạo tác là tội nghiệp,
Cho dù bạn biết hay là không biết. Ở đây nói nếu như truy cứu nguồn gốc của nó là nhất niệm sai trì. Nhất niệm sai trì chính là nhà Phật gọi là một niệm mê hoặc. Tại vì sao bị mê vậy? Tập nhiễm quá sâu. Thánh hiền thế xuất thế gian bảo chúng ta sửa lỗi, bảo chúng ta quay đầu. Quay đầu từ đâu chị? Quay đầu từ tập nhiễm. Đây mới là quay đầu chân thật, triệt để quay đầu. Nhưng mà quay đầu cũng phải có chỗ bắt tay làm. Cái mà trên Kinh Lăng Nghiêm gọi là phương tiện tối sơ, chúng ta bắt tay làm từ đâu? 4 chữ này chính là dạy chúng ta phương pháp để bắt tay làm. 4 cái chữ này sâu cạn đều không có cùng tận. Chúng ta sơ học công phu cạn, đến Bồ Tát Bát Địa, cái công phu đó là sâu rồi. Hành vi ác, phàm là hành vi nào có ảnh hưởng bất lợi cho người, cho xã hội, cho chúng sanh, thì loại hành vi này đều là thuộc về ác. Tuyệt đối không được làm, là thương thiên hại lý. Nếu như bạn làm, tội nghiệp cực nặng. Người tạo ác chẳng qua là muốn mình có được một chút lợi ích. Một chút lợi ích này nói lại thành thật là rất nhỏ bé. Người xưa có cái thí dụ. Thí dụ nói bạn giết oan một người, người này không có tội, bạn giết chết họ. Sau khi giết chết thì bạn có thể làm vua. Như vậy họ cũng không dám làm, họ không làm vua, chứ không chịu giết oan một người. Đây là có trí huệ. Người có tội tự nhiên sẽ có người trị tội đến đối phó họ. Quốc gia có pháp luật chế tài. Chúng ta không phải người chấp pháp, không phải người lập pháp. Nhìn thấy người ta tạo tội nghiệp, chúng ta không có quyền lực chế tài họ. Cái đạo lý này phải nên biết. Người lập pháp, người chấp pháp, chế tài họ, đó không phải tạo tội nghiệp. Chúng ta không phải người chấp pháp, thấy họ có tội, chúng ta đi trừng phạt họ. Bản thân chúng ta là có sai lầm. Ở trong loại tình hình này làm thế nào? Xem thấy họ tạo tác tội nghiệp. Nếu như là cá nhân họ, bị hại là cá nhân họ, bị hại là gia đình họ, thì cứ mặc họ. Nếu như họ tạo tác tội nghiệp rất lớn, người bị hại là xã hội, người bị hại là rất nhiều chúng sanh, chúng ta có thể đi tố giác lên cơ quan chấp pháp. Chúng ta không được phép đi trừng phạt họ. Vậy thì đúng. Phật Pháp là dạy bạn dùng trí huệ cao độ, quyết không phải làm việc theo cảm tính. Chúng tôi thường hay nói hợp tình, hợp lý, hợp pháp. Đây chính là Phật Pháp. Đây chính là điều mà Phật Bồ Tát chỉ dạy chúng ta. Hành vi ác, phàm là hành vi nào có ảnh hưởng bất lợi cho người, cho xã hội, cho chúng sanh, thì loại hành vi này đều là thuộc về ác. Tuyệt đối không được làm, là thương thiên hại lý. Nếu như bạn làm, tội nghiệp cực nặng. Người tạo ác chẳng qua là muốn mình có được một chút lợi ích. Một chút lợi ích này nói lại thành thật là rất nhỏ bé.
Người xưa có cái thí dụ. Thí dụ nói bạn giết oan một người, người này không có tội, bạn giết chết họ. Sau khi giết chết thì bạn có thể làm vua. Như vậy họ cũng không dám làm. Họ không làm vua, chứ không chịu giết oan một người. Đây là có trí huệ. Người có tội, tự nhiên sẽ có người trị tội đến đối phó họ. Quốc gia có pháp luật chế tài. Chúng ta không phải người chấp pháp, không phải người lập pháp. Nhìn thấy người ta tạo tội nghiệp, chúng ta không có quyền lực chế tài họ. Cái đạo lý này phải nên biết. Người lập pháp, người chấp pháp, chế tài họ, đó không phải tạo tội nghiệp. Chúng ta không phải người chấp pháp. Thấy họ có tội, chúng ta đi trừng phạt họ. Bản thân chúng ta là có sai lầm. Ở trong loại tình hình này làm thế nào? Xem thấy họ tạo tác tội nghiệp. Nếu như là cá nhân họ, bị hại là cá nhân họ, bị hại là gia đình họ, thì cứ mặc họ. Nếu như họ tạo tác tội nghiệp rất lớn, người bị hại là xã hội, người bị hại là rất nhiều chúng sanh, chúng ta có thể đi tố giác lên cơ quan chấp pháp. Chúng ta không được phép đi trừng phạt họ. Vậy thì đúng. Phật Pháp là dạy bạn dùng trí huệ cao độ, quyết không phải làm việc theo cảm tính. Chúng tôi thường hay nói hợp tình, hợp lý, hợp pháp. Đây chính là Phật Pháp. Đây chính là điều mà Phật Bồ Tát chỉ dạy chúng ta. Một người tu hành, tu hành là điều chỉnh hành vi sai lầm của mình, gọi là tu hành. Tu hành không có ngày kết thúc. Vì sao vậy? Hành vi của chúng ta đều có sai lầm. Có sai lầm thì phải điều chỉnh. Bồ Tát đẳng giác còn phải tu hành. Vì sao vậy? Họ vẫn còn có một phẩm sanh tướng vô minh chưa phá. Đó chính là sai lầm của họ, vẫn không lìa khỏi tu hành. Đến quả địa Như Lai thì sai lầm hoàn toàn không còn nữa. Công đức tu hành này viên mãn rồi, không có hành gì để tu nữa. Các vị phải nên biết, Bồ Tát đẳng giác vẫn phải tu hành. Chúng ta há có thể không tu hành sao? Là chúng sanh trong 9 pháp giới từ đẳng giác trở xuống. Chúng ta phải nhận thức cho rõ ràng. Chúng ta ngày nay tu từ đâu vậy? Chúng ta là phàm phu. Ở trong 9 pháp giới, địa vị của chúng ta rất thấp. Tập khí nghiệp chướng của chúng ta rất nặng. Bắt tay làm từ đoạn ác tu thiện. Chúng ta thiện ác vẫn không thể đoạn hết. Hay nói cách khác, lục đạo vẫn chưa có cách gì siêu vượt. Ở trong lục đạo chúng ta đoạn ác, tuyệt đối không rơi vào 3 đường ác. Tu thiện có thể được phước báo trời người. Đây là quả nhỏ. Ở trong Phật Pháp nói không còn gì nhỏ hơn cái này nữa rồi. Trong chú giải trích dẫn lời của đạo gia nói. Câu nói này là của đạo gia, Cảm ứng thiên là của đạo gia. Phật nói chỉ ác hành thiện, nhà Nho nói ẩn ác dương thiện. Đây là nói thánh nhân của Tam giáo. Cách nói về vấn đề này là hoàn toàn tương đồng. Từ đó cho thấy, chúng ta thấy cái ác của người phải biết ẩn ác, không nên nhắc đến. Không những miệng không được nói, tốt nhất không nên để ở trong tâm. Tôi thường nói, tâm của chúng ta như vậy mới được thanh tịnh. Ở trong tâm bạn có những thứ này, thì tâm bạn sao có thể thanh tịnh được chứ? Tâm không thanh tịnh thì không sanh trí huệ. Tâm của bạn sanh phiền não,
Dùng tâm phiền não để học Phật, học như thế nào cũng không giống. Dùng tâm phiền não để nghiên cứu kinh giáo, nghiên cứu như thế nào cũng nghiên cứu không thông. Cho nên đem nó đoạn sạch từ tận đáy lòng. Thấy cái thiện của người phải tán thán. Vì sao vậy? Khích lệ đại chúng hành thiện. Tối hôm qua tôi gặp được cư sĩ Trung Mao Sâm. Đây là người trẻ tuổi, mới hơn 20 tuổi, rất hiếm có. Chú là người Quảng Châu, đạt được học vị tiến sĩ ở Mỹ. Mấy năm trước, khi tôi ở Mỹ, chú đã nghe tôi giảng kinh. Sau khi nghe xong, chú thấy rất cảm động, đã phát 9 điều nguyện lớn, phải hiếu thuận cha mẹ. Chú đã viết ra đưa cho tôi xem. Hiện nay học vị tiến sĩ lấy được rồi, trở về thăm nhà. Cho nên tối hôm qua giảng kinh tôi lại gặp được chú ấy. Chú đã đưa cả nhà của chú đến, ông nội, bà nội, cha mẹ và người cô đến thăm tôi. Ông nội của chú đã 80 tuổi rồi. Người thanh niên này hiếm có, thật không dễ gặp. Chú ấy hôm qua lại mang 9 điều mà chú ấy viết ra đọc cho tôi nghe. Tôi nói được, đưa cho tôi. Tôi sẽ cho đăng ở trên tạp chí Giáo dục Phật Đà của chúng ta, là Dương Thiện. Khuyên mọi người noi theo. Cổ nhân thường nói, trung thần xuất thân từ cửa nhà hiếu tử. Chú ấy hiện nay giảng dạy tại Đại học Đức Châu, thật không dễ dàng. Tại sao chú ấy có thành tựu lớn như vậy? Là từ cái tâm hiếu của chú. Chúng ta đã rõ rồi. Tiên sinh Liễu Phàm thường hay xem người công danh phú quý. Xem điều gì? Xem đức hạnh của họ. Đức hạnh thì thật hiếm có. Tri thức kỹ thuật không là gì cả, đức hạnh mới hiếm có. Người có đức hạnh nhất định được chư Phật hộ niệm, nhất định được thiên thần ủng hộ. Chàng thanh niên này đáng được chúng ta tán thán, đáng được chúng ta biểu dương, là tấm gương tốt của thế hệ trẻ, là mẫu mực của thế hệ trẻ. Tối hôm nay giảng kinh, cả nhà chú ấy cũng có đến. Cho nên 4 chữ này chúng ta cả một đời thọ dụng cũng không hết. Không những là một đời mà đời đời kiếp kiếp, mãi cho đến Như Lai địa cũng không thể xa lìa. Vĩnh viễn nhớ kỹ, từng giây từng phút, mọi lúc mọi nơi. Phải biết đoạn ác tu thiện. Các vị đồng học, xin mời xem Cảm Ứng Thiên, đoạn thứ 29. Đoạn này cũng chỉ có một câu: nhường cho người khác phần nhiều, giữ cho mình phần ít. Phía trước dạy chúng ta đoạn ác tu thiện. Đoạn ác tu thiện thực hiện như thế nào? Câu này chính là lời chỉ dạy chân thật. Con người nếu không thể nhường nhau thì đoạn ác tu thiện là chắc chắn làm không được rồi. Cho nên phải biết nhường. Nhường nhau là đức tính tốt. Ở trong sách xưa có ghi chép, Khổng Dung 4 tuổi đã biết khiêm nhường. Đây là thiện căn vô cùng sâu dày. Đương nhiên, giáo dục về sau cũng là nhân tố mang tính quyết định. Con người đều có thiện căn. Đây là điều chúng ta không thể phủ định. Thiện căn của họ chìm ẩn chứ không hiển bày. Đời sống không có cơ hội tiếp nhận giáo dục thánh hiền. Cổ thánh tiên hiền của chúng ta hiểu rõ cái chân tướng sự thật này, cho nên vô cùng xem trọng về giáo dục.
Giáo dục tuổi thơ quan trọng. Trên thực tế họ đã đem nó mở rộng đến thai giáo. Khi người mẹ mang thai, tâm trạng cử chỉ của họ đều sẽ tạo ra ảnh hưởng đối với thai nhi. Cho nên giáo dục của nhà Nho là bắt đầu từ thai giáo. Khi mang thai, người làm mẹ tư tưởng thuần chánh, thanh tịnh, thực sự làm được. Không phải lễ thì không nhìn, không phải lễ thì không nghe, không phải lễ thì không nói. Biết suy nghĩ cho con cái, vậy mới là quan tâm hết mực. Người hiện nay đâu có biết cái đạo lý này chứ. Cho nên dù cho có thiện căn sâu dày, nếu như bị phong khí của xã hội này tiêm nhiễm, thì thiện căn phước đức của họ cũng không thể hiện tiền. Tập khí ác đều bị khơi ra. Đây mới chân thật là nguồn gốc động loạn của xã hội, là gốc rễ của hết thảy bất ổn. Nhà Nho, nhà Đạo, nhà Phật có thể nói đều là nhà giáo dục xã hội đa nguyên văn hóa. Ở trong xã hội, họ có năng lực để cạnh tranh, nhưng từ bỏ cạnh tranh. Có bản lĩnh giành được công danh phú quý, họ cũng hoàn toàn xả bỏ điều này, sống một đời sống ẩn cư, đời sống thanh bần, vui với việc nhấn thân vào giáo dục xã hội vĩ đại. Thật sự làm được phụng hiến chính mình, tạo phước cho muôn dân. Tầm nhìn của họ xa rộng, không phải nhìn thấy một đời này, mà nhìn thấy đời đời kiếp kiếp về sau, kiếp lâu xa về sau. Cho nên thành tựu của họ được người đời hết mực sùng kính. Mấy ngàn năm nay, nhắc đến các bậc cổ thánh tiên hiền này, cho dù ở xã hội hiện tại, vẫn có rất nhiều người tôn kính, tán thán, ngưỡng mộ, học tập theo họ. Thái thượng Cảm Ứng Thiên là nền giáo dục của đạo gia. Văn tự tuy không nhiều, nhưng mà nghĩa lý vô cùng phong phú, vô cùng viên mãn. Từng câu từng chữ nói mãi cũng không hết. Thôi đa thủ thiểu chính là sự thực tiễn của đoạn ác tu thiện. Ở trong tiểu chú mở đầu câu đầu tiên đã nói rất hay, nói những điều được nói trong câu này rất rộng. Lý và sự đều là sâu rộng vô tận. Ông nêu một thí dụ, anh em phân chia gia sản ra ở riêng. Bạn bè qua lại về tiền bạc, là qua lại về tài chính, phải biết khiêm nhường. Đây là đức tính tốt. Nếu như nói tranh giành, các chị phải nên biết tham sân si phiền não liền hiện tiền. Đây là điều kiêng kỵ lớn nhất trong nhà Phật. Tam độc phiền não nếu như không thể ngăn chặn thì quả báo lớn ở tam độ. Cho nên trước mắt được một chút lợi nhỏ, nhưng có đáng gì chứ? Lợi bất cập hại. Bạn bè cùng chung tiền của, càng phải nhường nhau. Có một số đồng tu hỏi tôi, nói bạn bè đến mượn tiền, chúng con có nên giúp họ không? Tôi trả lời họ, bạn có năng lực thì giúp đỡ họ, nhưng mà phải nhớ kỹ, cho họ mượn thì nhất định không nên nghĩ đến việc họ trả lại. Vậy thì bạn bè này càng giao thiệp càng đậm sâu. Cho họ mượn còn muốn trả lại, còn muốn đòi nợ, thì bạn tốt hóa thành thù địch rồi. Việc gì phải khổ như vậy chứ? Cho nên khi cho họ mượn, nhất định không nên nghĩ đến họ sẽ trả lại cho chúng ta. Cho họ mượn tức là tặng cho họ, tức là biếu tặng rồi.
tâm của bạn sẽ an biết bao, bạn vui sướng biết bao. Họ tương lai trả lại cho bạn rất tốt, hoan hỷ. Không trả thì bạn nhất định không nên nhắc lại. Cho nên giúp người trước tiên phải nghĩ đến năng lực của mình, tận tâm tận lực giúp đỡ họ, những lòng hậu đạo của mình. Phước về sau sẽ vô cùng. Bạn có thể thường xuyên làm như vậy. Bạn ở trong xã hội đã xây dựng được niềm tin nơi công chúng. Khi bạn làm việc, rất nhiều người sẽ đến ủng hộ, rất nhiều người sẽ giúp đỡ bạn. Bạn vui vẻ giúp đỡ người khác là nhân, là gieo nhân. Người khác giúp đỡ bạn là quả báo. Gieo nhân thiện được quả thiện. Phải biết cái đạo lý này. Cho nên phải biết nhường nhau. Con người chúng ta sống ở trên thế gian, thực tế nhu cầu đời sống của bản thân vô cùng hữu hạn. Đại Đức xưa thường nói, sống ở thế gian cũng chẳng qua là ngày ăn 3 bữa, đêm ngủ 6 thước, là bạn có thể sống một đời rất yên ổn, rất thoải mái rồi. Tại vì sao không chịu nhường nhau chứ? Nhân tố quan trọng nhất của khỏe mạnh trường thọ là tâm địa chân thành, thanh tịnh, từ bi. Đây là nguyên nhân đích thực của khỏe mạnh trường thọ. Không phải ở chỗ ăn ngon, không phải tẩm bổ mỗi ngày. Các vị hãy quan sát thật kỹ. Ở trong lịch đại đế dương khanh tướng, họ là những người đại phú đại quý, điều kiện sống của họ đầy đủ sung túc. Họ chú trọng đối với ăn uống sinh hoạt thì người thông thường thế gian không thể so bì. Chúng ta thử xem trong lịch sử có mấy người được trường thọ chứ? Người 30, 40, 50 thì đã chết rồi, chiếm đại đa số. Sống đến 70, 80 thì vô cùng hiếm hoi rồi. Ngược lại thì không bằng những lão nông dân. Ở nông thôn sống đến 80, 90, hơn 100 tuổi, chúng ta thường xuyên nghe nói. Bạn hãy thử xem họ ăn uống sinh hoạt, cơm nước đều đạm bạc. Tại vì sao họ khỏe mạnh như vậy? Tại vì sao trường thọ như vậy? Có thể thấy khỏe mạnh trường thọ không phải do tẩm bổ mà có được, không phải là dùng phương tiện chữa trị mà có thể có được. Tại vì sao lão nông có thể khỏe mạnh trường thọ như vậy? Tâm họ thanh tịnh, họ thành khẩn, họ từ bi. Biết được cái đạo lý này, vậy thì đời sống sinh hoạt tất cả tùy duyên là tốt. Hơn nữa, ăn uống sinh hoạt là càng ít càng tốt. Giữ tâm thanh tịnh, tiết chế dục vọng thì tự nhiên sẽ khỏe mạnh trường thọ thôi. Ông trích dẫn một đoạn trong Kinh Di Giáo. Đây là Phật nói: đa dục chi nhân, đa cầu lợi cố, khổ não diệt đa. Câu nói này của Phật chúng ta nghe ra không khó hiểu. Người dục vọng nhiều, tâm tham nặng, cái chưa đạt được thì muốn đạt được, cái đã đạt được rồi lại sợ mất đi. Gánh nặng trong tâm đã quá nặng rồi, phiền não quá nhiều rồi, lo được lo mất. Họ vì sao đoán mạng vậy? Nguyên nhân là ở chỗ này. Ngạn ngữ có câu: lo có thể khiến người già đi. Lời này là lời kinh nghiệm của cổ nhân. Một người lo buồn, việc lo nghĩ quá nhiều, dễ bị già yếu, nhiều bệnh, tuổi thọ tự nhiên sẽ ngắn. Từ trên những chân tướng sự thật này, những đạo lý này mà quan sát, chúng ta liền biết thôi. Nho gia, đạo gia, nhà Phật, những người chân thật thông minh này, họ biết cách dưỡng sinh, tận hết sức buông sạch những việc ưu não, thân tâm tự tại. Giáo hóa chúng sanh là sự nghiệp của họ. Tuy làm phần sự nghiệp này cần mẫn nỗ lực đi làm, nhưng mà quyết không có mong cầu. Vì sao vậy? Có cầu liền có phiền não ngay. Vô cầu vô phiền não. Cầu nhiều thì phiền não nhiều. Dạy bảo học trò, dạy bảo đệ tử,
Đối với học trò, đối với đệ tử, quyết không có hy vọng gì. Vì sao vậy? Có hy vọng sẽ có thất vọng. Bạn có thể có thành tựu là thiện căn phước đức nhân duyên của bạn tốt. Chúng tôi nhìn thấy rất hoan hỷ. Bạn không thể y giáo phụng hành, không thể tiếp nhận lời chỉ dạy, vẫn cứ tạo tác những tội nghiệp. Họ nhìn thấy chỉ gật đầu, tập khí phiền não quá nặng rồi. Cho nên ở trong tâm không lưu lại dấu vết. Đây mới chân thật là hiểu được đạo dưỡng sinh. Chúng ta vì xã hội, vì nhân dân, vì chúng sanh là một chút việc tốt. Có duyên đi làm, chúng sanh có phước. Ta cần nên làm nhiều một chút. Không có cái duyên phận này thì chúng sanh không có phước, trở về thanh nhàn tự tại. Nhất định không phan duyên rằng tôi nhất định phải làm như vậy, bạn liền có phiền não rồi, bạn đã có dục vọng rồi. Chư Phật Bồ Tát ở trong 10 pháp giới, chúng ta đọc thấy ở trên kinh là tùy loại hóa thân, tùy cơ thuyết pháp. Có phải họ tự mình muốn đến cái nơi này để giáo hóa chúng sanh hay không? Không phải. Nếu như muốn đến thì họ là phàm phu rồi, họ không phải thánh nhân. Họ đến như thế nào vậy? Chúng sanh có cảm, họ là do ứng mà đến. Chúng ta ngày nay nói những lời mời, lời thỉnh cầu. Cái ứng này là bị động, không phải chủ động. Chúng sanh chúng ta có cảm, có mong cầu, họ liền đến ngay. Nếu chúng sanh không có cái ý nghĩ này thì sẽ không đến. Họ đến làm gì chứ? Họ mà đến chẳng phải là tìm phiền phức sao? Cho nên chư Phật Bồ Tát, ngay cả đạo gia, nho gia, dạy học hoặc giả là nói vì xã hội phục vụ, vì nhân dân phục vụ, đều toàn là bị động. Nhất định không có chủ động. Tôi phải như thế này, như thế kia. Tôi vẫn muốn tạo ra một cơ hội phải như thế này, như thế kia. Đâu có nhiều việc như vậy chứ. Loại cách làm này, loại ý nghĩ này đã đi ngược lại quy luật tự nhiên. Quy luật tự nhiên chính là tánh đức của tự tánh. Nho thích đạo, tâm địa đều là thanh tịnh vô vi. Không làm mà chẳng có việc nào không làm. Đó là cảm ứng. Tôi đến Hồng Kông để vì mọi người giảng kinh. Không phải tôi muốn đến, là các bạn muốn nghe kinh mà mời tôi đến. Các bạn đã muốn nghe kinh mà tôi không đến là có lỗi với các bạn rồi. Các bạn không tìm tôi tuyệt đối sẽ không đến. Năm xưa có một bà chủ họ Lôi, mỗi năm đều mời tôi mỗi năm đều đến đây để giảng kinh 1 tháng. Sau khi bà chủ họ Lôi qua đời, không có người mời tôi nữa. Cho nên tôi rất nhiều năm không đến Hồng Kông rồi. Đến khi Hồng Kông được trao trả, tôi đến xem thử. Trước đây ở đây giảng qua 10 năm, cũng có một chút tình cảm như vậy. Cho nên Hồng Kông được trao trả, tôi đến bên này tham quan một chút. Lại gặp được một số đồng tu cũ. Thính chúng cũ trước đây đến nói với tôi: Pháp Sư à, thầy đã 7 năm không có đến đây rồi. Tôi nói đâu có lâu như vậy. Tính thử quả nhiên là 7 năm. Tôi nói không phải tôi không đến, các bạn không có tìm tôi. Bạn không có tìm tôi thì tôi làm sao có thể đến được chứ? Thế là đồng tu có mấy vị lại đến tìm tôi. Bạn đến tìm tôi, đây là cảm. Tôi đến đây là ứng. Chúng ta học tập theo Thích Ca Mâu Ni Phật, vĩnh viễn là bị động. Vĩnh viễn không phải chủ động. Người chủ động thì có phiền não rồi. Chủ động thì tâm không thanh tịnh, mà hoàn toàn là bị động. Phật dạy chúng ta tùy duyên chứ không phan duyên. Tùy duyên là bị động, phan duyên là chủ động. Cho nên câu nói này ý nghĩa rất sâu xa. Phật lại nói: thiểu dục chi nhân, vô cầu vô dục, tắc vô thử hoạn. Đây là Phật dạy chúng ta. Chúng ta phải làm thế nào ở trong một đời này để sống được thật tự tại, sống được thật hạnh phúc? Có câu thường nói rất hay: lý đắc tâm an. Đạo lý hiểu rõ rồi, tâm liền an ngay. Sau khi hiểu rõ đạo lý, dục sẽ không còn, dục vọng sẽ không còn nữa. Chung sống với tất cả chúng sanh. Họ cần gì, chúng ta cố hết sức cho họ. Họ cần danh, cho họ danh. Họ cần lợi, cho họ lợi. Họ cần tài, cho họ tài. Kết duyên hoan hỷ với chúng sanh. Những cái mà chúng ta cần, họ không cần.
Những cái mà họ cần chúng ta không cần. Cái họ cần là danh vọng lợi dưỡng ngũ dục lục trần. Cái thứ này chúng ta không cần. Cái mà chúng ta cần là tâm thanh tịnh. Tâm thanh tịnh thì họ lại không cần. Cho nên chúng ta chung sống với mọi người không có xung đột. Người thế gian tại vì sao chung sống không tốt vậy? Xung đột lợi hại, đôi bên cạnh tranh lẫn nhau, cho nên không thể chung sống. Chúng ta có thể chung sống tốt với tất cả chúng sanh. Hiện nay các bạn nhìn thấy tôi chung sống với rất nhiều chủng tộc khác nhau vô cùng tốt. Chung sống với tôn giáo khác nhau cũng vô cùng tốt. Nguyên nhân là gì? Các bạn cần gì thì thấy đều cho bạn. Các bạn không cần thì tôi cần. Cho nên quyết không có xung đột lợi hại. Chúng ta mới có thể chung sống tốt như vậy. Tôi giúp đỡ mọi người là tôi tiếp nhận lời chỉ dạy của Phật Bồ Tát, cổ thánh tiên hiền, nên đời này đã có được lợi ích chân thật. Tôi cống hiến cho mọi người, chia sẻ với mọi người phần lợi ích này. Nếu như bạn cũng giác ngộ, bạn nhất định cũng có thể thôi đa thủ thiểu. Nhu cầu đời sống của chúng ta vô cùng có hạn, rất dễ dàng đáp ứng đầy đủ. Khi tôi đi cầu học, vào thời đó khoảng hơn 30 tuổi, lúc 32-33 tuổi, theo học với lão cư sĩ Lý Bỉnh Nam. Lão sư Lý ngày ăn một bữa trưa, mỗi ngày ăn một bữa. Tôi 26 tuổi học Phật. Năm đó là kể từ 6 tháng cuối năm tôi nhịn ăn buổi tối. Nhà Phật nói trì ngọ. Tôi sống như vậy rất nhiều năm. Đến Đài Trung học với Lý Lão Sư. Lý Lão Sư ngày ăn một bữa. Tôi liền nghĩ việc này đối với tôi mà nói là không khó. Tôi cũng nhịn luôn bữa ăn sáng. Tôi cũng một ngày ăn một bữa. Ăn đến tháng thứ 8 tôi mới nói cho Lão Sư biết. Lão Sư hỏi tôi: chú cảm thấy thể lực như thế nào? Tôi nói thể lực con rất bình thường, không thấy có điều gì là không thoải mái. Lão Sư vỗ tay xuống bàn, bảo với tôi cứ duy trì vĩnh viễn như vậy. Cả đời không cầu người, đời sống dễ dàng mà. Giúp nhiều thì phải cầu người, giúp ít không cầu người. Cổ nhân nói rất hay: nhân đáo vô cầu phẩm tự cao. Cho nên tôi vào lúc đó mỗi ngày ăn một bữa, đã ăn được 5 năm. Sau này đến Đài Bắc để giảng kinh. Cư sĩ Hàng Anh mời tôi về sống ở nhà bà. Bà nhìn thấy tôi mỗi ngày ăn một bữa, bà nói: Pháp Sư à, không được rồi. Vì vậy tương lai sức khỏe của thầy, nếu như có vấn đề gì thì cả nhà chúng tôi không gánh vác nổi. Bà nói nếu như thầy đồng ý ở Đài Bắc Hoằng Pháp, thầy nhất định phải ăn 3 bữa. Chúng tôi suy nghĩ Hoằng Pháp quan trọng, tùy duyên vậy. Tôi liền chia một bữa ra làm 3 bữa. Trước đây tôi còn trẻ, mỗi bữa ăn cơm, đây là nói chén cơm thông thường, tôi mỗi bữa ăn 3 chén cơm. Cho nên ăn 3 bữa thì mỗi bữa ăn 1 chén vậy. Chung sống với bà 30 năm, nhờ bà chăm sóc. Hiện nay bà giảng sanh rồi, không còn hạn chế tôi nữa rồi. Cho nên tôi cần phải khôi phục lại ngày ăn một bữa thôi. Bớt việc, bớt đi rất nhiều phiền phức. Cho nên nhu cầu đời sống càng ít thì cái chúng ta cống hiến cho người khác sẽ càng nhiều. Đây là việc tốt. Chắc chắn có lợi ích đối với mình, cũng có lợi ích đối với người khác. Tự lợi lợi tha. Nhất định phải biết khiêm nhường. Trước đây tôi đã giảng với mọi người, giao thiệp giữa người với người phải biết lễ nhượng, nhẫn nhượng. Ở vào địa vị lãnh đạo phải biết khiêm nhượng, khiêm tốn, mọi thứ nhường cho người. Chúng ta giao thiệp với tất cả chúng sanh, không có sự xung đột lợi hại. Ở trong đây sẽ không có bất kỳ mâu thuẫn nào, sẽ không có bất kỳ sự hiểu lầm nào, thì có thể thực sự làm được. Tôn trọng lẫn nhau, kính yêu lẫn nhau, hỗ trợ hợp tác. Đối với sự an định xã hội, thế giới hòa bình, sự hạnh phúc của tất cả chúng sanh, tự nhiên liền có thể thành tựu viên mãn. Được rồi, hôm nay thời gian đã hết, chúng ta chỉ học đến đây thôi. A Di Đà Phật.